Is that your question? My question is that before man created, I mean that the spirit created in the womb of mother, it seems that that's the innocent, that's like white paper. So then after life on earth, that's so experience something. Then when it comes to resurrection body, then it has memory. And it seems that there's a change of human soul as well. I think the change that you're talking about would have to be the removal of the sin nature. Yes, but also about understanding and experience, because it seems we have the same start at first, right? Same what at first? We have the same start. Everyone the same, because we have no experience. Innocent, right? Yeah, kind of innocent, not innocent. That's like white paper, white page. Okay, blank page, blank slate. Yeah, yes. Yeah. Then after life we have experience. Depends on how we pass through life. Then it seems to me that we grow even in soul understanding or in our human soul. Well, if I understand what you're saying, I think what you're saying is quite possible, but I don't know if I have enough information to really talk about it, if that makes sense. Yeah. Once again, we're getting into that absolute speculation realm where we have no scripture says nothing about it, and so we're just using human logic. Yeah. And so it may be right, but it may not be right, because I think our human logic, even when sin is not interfering with it, our human logic is still way smaller than God's logic. Yeah. So maybe grow and continue to learn, but maybe something else. Yeah. Okay, thanks. Hey, Joseph. Yes. Did we lose Saigon Baptist? Have someone else logged on? Don Hong? Yeah. Is that Saigon Baptist? No, I don't think so. Someone is recording me now. It must be them. Xin lỗi, chỗ mà cái tên nhập ở đây là Doãn Hoàng, có phải là trung tâm Sài Gòn Baptist đó không ạ? Dạ đúng rồi, tại vì trong này máy chính của Tăng Học nó bị treo nó bị hư rồi. Something happened to their computer, so they have to log in a different name. This is okay. This is the same center. Okay, and so they're still. I gave them permission to record. It looks like they're still recording. Yeah. Well, are we back, Joseph? Can we begin again? I think so. We are back. Okay. So I would like to take some questions from the centers. Tôi muốn nghe một số câu hỏi của các trung tâm, nếu mà các trung tâm nào có câu hỏi ạ. Dạ, có trung tâm nào có câu hỏi thì xin cứ đưa ra. No questions. Không có câu hỏi nào. Everybody completely happy. They understand everything, either very clear or very unclear. Tất cả mọi người đều hạnh phúc. Đây là hiểu hết tất cả mọi thứ rồi hay là chẳng hiểu cái gì cả. Tất cả mọi thứ đều đang rất rõ ràng hay là mọi thứ đều đang rất không rõ ràng ạ? The latter is the second. Everything is unclear. It's more likely. No. Everything is unclear. Well, that makes okay questions. And what do we need to clear up? Ask them, what do we need to clear up? Yeah. Nếu mà thế thì đặc biệt là cái phần câu hỏi, có cái gì chúng ta cần phải làm rõ không?
Không rõ nữa, không biết đặt câu hỏi gì đúng không? So unclear that we don't have any questions. Sáng giờ nhiều quan điểm quá, anh em bị ngấm thuốc rồi. He's saying it's too many opinions, too many points of view, and people got how to say Overdose. yeah, overdose. Yes, overwhelmed. Yes. Dạ. That's exactly the truth. Đó chính là vâng, đúng là sự thật là như vậy. Dạ, cho Sài Gòn Baptist hỏi một câu à. Yeah, a question from Baptist. Okay. Vâng, xin mời ạ. Dạ, như vậy thì cho hỏi là khi Chúa Giêsu phục sinh và thăng thiên đó, thì sau khi Ngài thăng thiên thì cái nhân tính của Ngài còn hay không? The question is about the humanity of Jesus after the resurrection and assumption. So, is he remain human? Does he still have humanity? In my opinion, based on what Paul says in 1 Corinthians chapter 15, that he is the first fruits of those of us who are to follow in the resurrection. My assumption is that he maintains that resurrected body literally throughout eternity. Yeah. Ý kiến của tôi đó là dựa trên những gì mà Phaolô nói ở trong Cô-rinh-tô thứ nhất chương 15 đó, trong đó có nói việc Chúa Giêsu là trái đầu mùa của những người được phục sinh, và Chúa Giêsu như vậy thì có cái thân thể phục sinh, và ý kiến của tôi đó là Ngài mãi mãi có cái thân thể phục sinh của con người đó, Ngài mãi mãi là người. So, good question. Other questions? Câu hỏi cũng rất hay. Có câu hỏi nào khác không ạ? Em hỏi đi. Lên đây rồi anh phải nhắc lại nữa. One more question. Okay, very good. Câu hỏi là khi mà Chúa chịu đóng đinh trên thập tự giá đó, thì lúc đó thì Chúa thực sự là gánh tội của con người, hay là Chúa chỉ gánh tội mang cái tính biểu tượng thôi ạ? The question concerning when Jesus died on the cross, he bare on himself sins of humanity. So is it in the literate meaning, is it true meaning of that, or is that symbolic meaning? I think most evangelical theologians believe it to be literal because our sin actually had to be paid for, so he had to bear our sin. It was legally transferred to him. Tôi nghĩ rằng là đa số trong các trường phái thần học Tin lành thì đều hiểu cái điều đó theo nghĩa đen, có nghĩa là Chúa Giêsu thực sự là đã phải gánh toàn bộ tội lỗi của chúng ta ở trên Ngài. So, for example, some theologians would argue when Jesus is on the cross and he cries out, my God, why have you forsaken me? It is because he's taken on that sin, and therefore it creates a barrier between him and the Father. Chẳng hạn như có một số học giả cho rằng là khi Chúa Giêsu ở trên thập tự giá mà kêu lên rằng Đức Chúa Trời tôi, tại sao Ngài lìa bỏ tôi, thì đó là bởi vì Ngài đã gánh toàn bộ tội lỗi của con người, và cái đó tạo nên một cái khoảng cách giữa Ngài và Đức Chúa Cha. Did that answer his question? Không biết cái điều đó đã trả lời câu hỏi của anh chưa? Yeah. Okay. Okay. Good question. Other questions? Có câu hỏi khác không? Một số muốn hỏi thì một số nên hỏi đi ạ. Anh nói. One more question. Okay. Thưa giáo sư, tôi muốn hỏi về cái câu hỏi này, cũng nhiều nơi chưa nói rõ là Chúa Giêsu khi mà Chúa xuống âm phủ 3 ngày
rồi đi giảng đạo cho các linh hồn, thì phần này có thể hiểu như thế nào? The question concerns how we are to understand the passage in Peter, the letter of Peter, which mentioned about Jesus went to hell and preached to the soul there. So how should we understand this passage? Well, in the English and the Greek translations, it does not say that he went to hell. Hades. Yeah, okay. But it does say that he went and preached to the spirits in bondage. Trong Kinh Thánh tiếng Anh ấy thì nói về việc là Chúa Giêsu, trong tiếng Việt mình là âm phủ đúng không? Dạ, âm phủ. Thì trong Kinh Thánh tiếng Anh, thầy giáo nói rằng là ở đó Chúa Giêsu đã đi để giảng cho những linh hồn bị cầm tù. Yeah. So in my mind, if I go back to this chart, thì trong cách hiểu của tôi, có lẽ chúng ta quay lại những cái đồ thị này. Well, maybe go back to the chart. Oh, this chart right here. Vâng. This represents the abode of the dead, where the spirits of the dead went to. Đây là cái nơi mà những người chết sẽ đến. And we discussed that when after the resurrection of Jesus, this situation changed, and the righteous dead no longer went to this place. Và chúng ta đã bàn luận và chúng ta nói rằng sau sự kiện phục sinh của Chúa Giêsu thì cái âm phủ, trong phủ có cái sự thay đổi, và những người mà chết công chính sẽ không còn xuống dưới âm phủ đây nữa. And then we went on to look at Revelation 20 verse 14, where it says that Hades was thrown into the lake of fire. Và chúng ta cũng đã xem ở trong sách Khải Huyền chương 20 câu 14, trong đó nói đến việc là âm phủ và sự chết sẽ bị quăng xuống hồ lửa. So it was obvious by that time that there were no righteous dead in Hades, or they could not have been cast into the lake of fire. Nên rõ ràng là lúc bây giờ, cho đến lúc thời điểm bây giờ thì không có một cái linh hồn của người chết nào trong âm phủ nữa, tại vì nếu không thì họ cũng sẽ bị quăng xuống hồ lửa. So in my understanding, as I think about the afterlife, that verse in Peter that says that Jesus went and preached to the spirits in bondage is where during his death, he went into the abode of the righteous dead, where Lazarus and Abraham was, and preached himself as the Messiah, and they believed. Cho nên trong cách hiểu của tôi, đó là trong cái đoạn Peter khi nói về việc Chúa Giêsu đã giảng cho những linh hồn bị cầm tù, thì đó là khi mà Chúa Giêsu chết thì Ngài đã xuống dưới cái phần này của âm phủ, tức là cái phần mà người chết công chính của âm phủ đó, và Ngài giảng cho những người như vậy, và họ đã tin. Công bố rằng Ngài là đấng Messiah đó, và những người chết công chính như đó họ đã tin. Which allowed this to be emptied then, as their spirits or souls moved on to heaven with Jesus. Và cái đó khiến cho cái phần đó của âm phủ được bỏ trống lúc bây giờ, tại vì sau đó là họ được cùng lên thiên đàng cùng với lại Chúa Giêsu. Now, you just have to remember that is a speculation on my part based on how I read these scriptures. Các bạn cũng cần phải nhớ rằng đó là cái sự suy đoán của tôi về phía tôi, dựa trên cái cách mà tôi đọc những cái đoạn kinh thánh này thôi. So, ask him if I answered his question, Joseph. Tôi đã trả lời được câu hỏi của anh trước. He said thank you. One more question from Hanoi Center. Okay. Hiện nay có thông tin tin cậy nào cho biết ông phủ ở đâu trong thế giới vật chất này không? Cái gì ạ? Hiện nay có nguồn thông tin cậy nào cho biết rằng ông phủ tồn tại trong thế giới vật chất này ở đâu? Do we have any reliable sources about where's the hell or Hades right now in this physical world? Where is it? Yeah. No reliable sources that I know of. Không có nguồn thông tin tin cậy nào mà tôi biết đến về vấn đề này. Xin lỗi, tôi dịch cho các trung tâm. Câu hỏi của một sinh viên ở trung tâm Hà Nội là hiện nay có cái nguồn thông tin đáng tin cậy nào về việc là âm phủ đang ở đâu trong cái thế giới vật chất này không? Và thầy giáo trả lời là không có nguồn thông tin tin cậy nào mà thầy biết.
One thing to keep in mind, though, tuy nhiên có một điều cần phải nhớ, is that our modern physicists have a theory about the possibility that there are other dimensions of time and space that sit right on top of our dimension of time and space. Đó là các nhà vật lý đương đại của chúng ta cho rằng hoàn toàn có thể có cái khả năng là có một cái chiều kích khác của thời gian và không gian trên cái chiều kích thời gian và không gian của chúng ta. So if you think about even the ascension of Jesus at the end of his appearances, cho nên nếu như bạn suy nghĩ ngay về việc sự thăng thiên của Chúa Giêsu, it says that he went up into the sky. Thì trong Kinh Thánh có nói rằng Ngài được cất lên trời. But it's not as though that we think that he went into outer space and went past the moon and then went past Saturn or Jupiter. Thì có phải là Ngài vượt qua cái bầu trời của chúng ta, sau đó rồi qua mặt trăng, rồi sau đó qua sao Kim, sao Hỏa gì đó. It seems more likely that at some point he just entered into a spiritual dimension. Có vẻ không phải như vậy, mà có vẻ như là đến một mức nào đó rồi Ngài vào trong một cái chiều kích khác. Có vẻ như vậy hơn. So good question. Một câu hỏi hay ạ. Mình cũng thiên về cái đấy hơn là ngoài. Cho nên là ngoài vũ trụ như là chiều kích khác, chứ không phải là cứ thế được ạ. Does the NGOC have any questions? Trung tâm NGOC, Ngọc Minh trung tâm chỗ Quảng Nam có câu hỏi gì không ạ? Dạ không, thưa luật sư ơi. They have no question. Okay. And Saigon LHP, do they have any questions? Saigon Liên hệ phái có câu hỏi nào không ạ? Đủ lắm rồi. I don't know why. Dạ, nãy giờ cũng đủ lắm rồi à. It's enough for us. I think the lady in the white has a question. Tôi nghĩ hình như là cái cô sinh viên mặc áo trắng hình như có câu hỏi gì sao ấy. Thầy nói vậy đấy ạ. Có đúng vậy không? Có đúng là cô gì mặc áo trắng có câu hỏi không ạ? No, they have no question. Okay. All right. Well, I think then we're going to stop here. Joseph, we're going to call it a day. It's a little bit early, but I don't want to jump into the next major topic because we won't be able to get very far into it before tomorrow. Vậy thì có lẽ là chúng ta sẽ kết thúc ngày hôm nay tương đối sớm hơn ở đây, tại vì tôi không muốn trình bày một đề tài tê tiết, tại vì có trình bày thì cũng chẳng đi được đến đâu. Tell them I apologize for robbing them of their 30 minutes, but if they want, I will keep them 30 minutes extra tomorrow to help make up for it. Cho nên là tôi xin lỗi các bạn để sẽ kết thúc sớm hơn 30 phút, nhưng nếu các bạn mong muốn thì ngày mai tôi có thể đi nhiều thêm 30 phút để Dr. Brown, tomorrow Dr. Daniel Dow would like to have some time to speak to students about the choice of the whatever master degree of theology or education. What are their choices? So maybe you jump in and yeah. Which time do you know if he wants to at the beginning of class maybe speak? I don't know. When you prefer? No, it's up to him. Let's let him pick, and then we will do class around his presentation. Okay. Tôi xin thông báo với trung tâm là mục sư Đào, tại vì tôi có rất là nhiều sinh viên có hỏi về việc chọn ngành thần học, cơ đốc giáo dục hay là thần học gì đó vân vân. Thì ngày mai mục sư Đào sẽ có một cái phần mục sư Đào sẽ vào Zoom rồi mục sư Đào sẽ trả lời trực tiếp các câu hỏi của các sinh viên nếu có. Joseph, is Dr. Dow in Vietnam or is he in the States right now? In the States, but he may well want to do it at the beginning of class then, since that's 8 o'clock in the evening for him. Oh, okay.
So I will tell him to do it in the beginning of the class. Yeah, that'd be easier for him. Okay, good. So, very Như là good. như vậy là mục sư Đào sẽ trả lời một số câu hỏi của anh em nếu có ở phần đầu của ngày học ngày mai ạ. So, all right. Thank you, Joseph. Thank you, Dr. Brown. Thank you. Vâng, xin chào tất cả các trung tâm. Thấy ông thủ đô cũng hay thì là tour du lịch đến đấy. Mình hạn chế sách vở lắm, mình đây mình là làm bài lên chỉ học với mình không sách đó là có cái làm bài mình số môn thì mình cũng có tài liệu để mình làm bài. Còn nếu mình không chọn hết gì đó là sao? Thì ảnh cho mình đi vào cái vấn đề là cho mình cái làm luôn ăn con mắt gì nữa không? Nhưng mà nó nhẹ em môn phục. Không phục đúng nhiều. Tự nhiên là thầy chọn nhưng mà là tốt thầy chọn. Có thêm môn nào nữa hết. Nói chung là thầy cứ chọn sao cũng có bằng rồi. Bình thường hôm nay là một thư bỏ ra có như này không? Anh bây giờ tắt đi được không? Tắt được chưa? Mà nãy nó bị xanh này, cái phần này còn ghi không? Bây giờ tắt được chưa để nó tự bây giờ tự tắt được chưa? Tắt thì nó có bị mất không? Không. Tắt rồi nó sẽ tự động. Ý của sư thư là nói là cái người đông tín như thế nào?